các động từ dùng trong tu sửa và làm việc nhà. Housework and repair verbs. Gấp đồ, gấp đồ, gấp đồ. Fold. Cọ, cọ, cọ. Scrub. Đánh bóng, đánh bóng, đánh bóng. Polish. Vặn chặt, vặn chặt, vặn chặt. Tighten. Lau chùi, lau chùi, lau chùi. Wipe. Treo, treo, treo. Hang. Quét, quét, quét. Sweep. Sửa soạn giường, sửa soạn giường, sửa soạn giường. Make the bed. Lau khô, lau khô, lau khô. Dry. Sửa lại, sửa lại, sửa lại. Repair. Là, là. Iron. Tra dầu, tra dầu, tra dầu. Oil. Thay, thay, thay. Change. Hút bụi, hút bụi, hút bụi. Vacuum. Quét bụi, quét bụi, quét bụi. Dust. Rửa, rửa, rửa. Wash. Cảm ơn các bạn. Thank you.